lại trên xe khủng long. Cái này nó thực tế không? Buổi sớm nó tại xe khủng long chạy rất đông các bạn nhé. Rất là vé các bạn nhé. Xe khủng long một khối, cà phê ván là 1,5 khối. Trang bị lồng chiếc cá to các bạn nha, 500 triệu nha. Càng kia ra. Này trang bị lồng chiếc 24.
Công trình đổ buổi sáng ngày hôm nay.